con. Bỏ hết đi. Cái y phục đây. Cái quần áo. Nước chú ơi. À, uống đi. Ăn cơm, anh nấu cơm cho chứ ăn cơm mà. Cột trên có đổ mái trên này. Để nấu nước ra mấy anh em ơi. Đặt tí nữa. Nước chú ơi. À, uống đi. Cốt pha không tháo được, nó chưa đủ ngày không tháo được, không ăn nổi. 20 ngày đi. Thank you.
một cái. Ôi. Thế nào đáo vào thì bắt buộc phải kéo vào hết. Không kéo vào hết là vướng rây cướp rồi không đổ được. Cái nó lên một tí là cứ kê lên một tí là cái chắc quá rồi, giờ nó treo hết lên rồi. Con này mày. Đừng có nêm nữa. Mình có chịu khó quá. Ta phải lười phần. Làm thì toàn bị vấn đề. Bỏ hết cái hộp này. Là mất công không. Tháo đi, tháo chút chân ra đi. Đừng nêm lên nữa. Buông rồi. Bỏ hết đi. Không đến thì bây giờ còn cây nó đấy xuống là được rồi mà. Còn mấy anh em chú cháu làm nhá. Đây là treo ấy nhá, giờ treo. Bây giờ phải kê hết lên rồi. Đây là hạ xuống. Đây như thế thì cái này phải hạ nữa này. Là về thay đồ thôi em bên hát này. Cái này. Quên. Nó uống rượu say à? Uống rượu say mà vẫn để đấy cho mọi người hát thôi. À điện thoại cắm là để hát là bấy gì? Vâng. À.
chào ông chủ. Vâng, chào anh. À, anh xem cái quần áo. Vâng, em chào anh. À. Dép ở đâu nhỉ anh nhỉ? Ở đây à? Để cái này đây đã nhé. Một cái áo này, cái đôi dép. Dạ. Quay hết bạc ra. À. Cho vào túi rồi. Anh gửi tiền. Gì đấy em ơi, anh mua quần áo với lại giáp cho con, tí con đi học về thì lấy cho con. Anh để đây nhá. Anh làm gì đấy? Làm gì đấy em ơi? Cái đinh nào đó? Kéo cam ở đó đấy. Cái đinh nào đó? À.
Con đi xuống đi. Ai nhau cao này thế, nhau nhau ngã ấy. Đi xuống anh nào cho. Anh nào cho. Đấy. Con đi làm cho, không rồi hết đâu, xuống nhà đâu đi. Thế nào đi. Đi đây đây. Ai này nhau lên kia cao đấy, xuống đi xuống đi xuống. Xuống đi nào. Con đi nào. Rồi hết ốc rồi kìa. Ôi giời. Con chào gái đi học về nè.
Ôi, anh về đi. Ôi, ăn cơm, anh nấu cơm cho, chưa ăn cơm mà. Anh về luôn đi, anh đừng đến đây nữa, đừng làm phiền mẹ con anh nữa. Chưa nấu cơm mà, anh nấu cơm cho hai mẹ con ăn cơm nhá. Không, anh về đi. Đừng bao giờ đến làm phiền mẹ con anh nữa. Thế thì anh về đây.